CMS and CDC are implementing a national training program focused on infection control for those nursing homes that need it most. And we have them surveyed and we have them mostly pinpointed. Over the past few months, we've created a surveillance system to detect outbreaks, and currently 99% of all nursing homes are reporting directly to it. So we have great data. When a nursing home has 3 or more cases, we alert the state and make sure that it responds very quickly. We check on it, make sure they respond very quickly. I want to send a message of support and hope to every senior citizen who has been dealing with the struggle of isolation in what should be the golden years of your life. We will get to the other end of that tunnel very quickly, we hope. The light is starting to shine. We will get there very quickly. But we send our love. We send a message of love. Very important. We're with you all the way. As far as the outbreak in the Sun Belt, I said yesterday we continue to vigorously combat the rise of cases in the South and Southwest and the West. We're closely monitoring and aggressively acting to control the infection in Texas, Arizona, California, Florida. Arizona is starting to come down. Done a very good job. They're all doing a good job. They're very talented people. There are likely a number of causes for the Tổng spike thống in Donald infections. Trump đang Cases có một started buổi to họp báo rise cũng among khá bất young ngờ ngày hôm nay. Americans shortly after Ông đang cập nhật demonstrations, về which những cái you vấn know đề very well about, which coronavirus presumably ở Mỹ. triggered a broader relaxation of mitigation efforts nationwide and a Những substantial tin liên quan increase in tới travel. vaccine, rồi tới cách Also chữa was a trị, rồi cause. tới những cái con số. Increased gathering Này. on holidays such as Memorial Day as Nhưng mà well không as biết là ngày young hôm nay people thì closely họp báo ông sẽ nói congregating tới at một tin bars mà vừa mới and rất là nóng probably other liên quan tới cái việc places, mà Hoa Kỳ maybe yêu cầu đóng beaches. đóng 4 or cửa 5 tổng lãnh different sự listed của places. We have 12 Trung Quốc that ở are listed Houston on hay the không? guide, likely also contributed. We're also sharing a 2,000-mile border with Mexico, as we know very well, and cases are surging in Mexico, unfortunately. It's with the president, and it's a big problem for Mexico, but cases are surging very sharply and all across the rest of the Western Hemisphere. 257 miles of newly constructed wall along the southern border has Ông đang nói tới had a great cái bức tường positive biên giới impact làm với lại on Mexico. people coming in, and we have record low numbers of people coming in illegally. That's helped greatly. Đã tạo ra It was một really cái meant for a kỷ different lục purpose, về but cái it vấn đề mà ngăn worked out chặn very well for what we're doing right now and for the những người đi pandemic. vào nước Mỹ một cách Nationwide, beyond the outbreak in several states, cases remain low and very stable. 19 states have positive test rates of less than 5%. 8 states have positive test rates of less than 2%. Our đang nói nationwide tới positive phần test là rate những is nhiều tiểu beginning bang to decline and is currently at xét nghiệm thì 8.8% compared to over tỷ lệ lây nhiễm 16% khi mà at its peak in April. It's coming down. được xét nghiệm It's đó coming down fairly đang rapidly. là giảm Today, nhiều. we surpassed, first time, we surpassed 50 million tests. That's far more than any country in Bây the giờ thì world. Hoa Kỳ đã vượt qua quá 50 triệu is cái second, xét nghiệm trên toàn quốc rồi, vượt xa rất là nhiều những cái nơi 1.4 khác. billion people. It's about 12 million tests. We have Ví dụ như so sánh với Ấn Độ hàng triệu người nhưng mà chỉ có 12 triệu cái xét nghiệm thôi. To ensure the Trong khi Hoa Kỳ thì trên 300 triệu người nhưng mà 42 for triệu. early case intervention and steroid Gần như là treatment and 1/6, various other 1/7 dân số treatments for those that are seriously ill. We're working very closely with hospitals, doctors, nursing homes, everybody. The remdesivir has proven to be terrific. Our case fatality rate continues to decline, and we want to push this rate even lower. The therapeutic research continues daily. Ông nói cái tỷ lệ tử vong do COVID đang giảm xuống và đã tiếp tục đẩy xuống cái con số đó nữa. The use of blood thinners and Và steroids. cái A lot of different things are happening, and a lot of things are coming out that we wouldn't have known a number of months ago. Rất nhiều. We're doing tremendously well on therapeutic research and tremendously well on the vaccines. And frankly, therapeutically, or maybe a word even beyond that word is cure, would be the best of all, and we'll see what happens. But that would be great if we could go into the hospital and just cure people. And we're at a position where we're actually able to a certain extent with what we have right now, and we think that in a very short period of time we'll be able to do that. Our strategy is to shelter the highest risk Americans
while allowing younger and healthier citizens to return to work or school while being careful and Cái very chiến thuật hiện vigilant. nay của Wear chính a phủ là mask, muốn những người nào socially mà dễ bị distance, lây and nhiễm á thì repeatedly hãy ở wash your nhà, hands. còn những người nào trẻ khỏe Practice thì very, very tạo good điều kiện để có thể sanitary họ quay trở lại làm việc, sinh sống. means. You have to do this. You have to you have to look at it differently. Wash your hands often. I'm finding more and more people are saying wash your hands. So wash your hands. Ông đang nói tới We vấn want young đề tay là Americans một to trong những avoid cách mà packed bars and other crowded indoor gatherings, and we're all in ngăn this chặn bớt được together. cái sự lây nhiễm. And as Americans, we're going to get this complete. We're going to do it properly. We've been doing it properly. Sections of the country come up that we didn't anticipate. For instance, Florida, Texas, etc. But we're working with very talented people, very brilliant people, and it's all going to work out, and it is working out. So with that, I'll take a few questions, please. Thì ông lấy câu hỏi. I just want to ask you a question about the surge of federal agents to various cities. Yeah. The mayor of Chicago just said moments ago that you're doing this to divert attention from your failures on coronavirus. You are only targeting But we cities. haven't had that failure. You are only targeting cities, though, run by Democrats. Is this just a political stunt? Yeah, the cities, unfortunately, that are in trouble are all run by Democrats. You have radical left Democrats running cities like Chicago and so many others that we just had a news conference. And unfortunately, that's the way it is. I mean, that's the facts. When you look at Chicago and you look at the job, Mayor Lightfoot sent me a letter yesterday, and I think in their own way they want us to go in. There'll be a time when they're going to want us to go in full blast. Câu hỏi vừa rồi liên quan tới cái chuyện mà nói rằng là Tổng thống đưa những vệ binh quốc gia tới các cái thành phố để mà giữ trật tự ở các thành phố dân chủ. Đó có phải là tại vì ông muốn đánh chống đảng về cái chuyện mà đã không thành công trong cái việc chống coronavirus hay không mà đưa tới, và đặc biệt là đưa tới những thành phố dân chủ hay không mà thôi. Thì ông nói là đó là cách phải giải quyết thôi, tại vì các thành phố dân chủ họ không có giữ được cái trật tự. Mr. President, do you plan to do a national strategy to help schools reopen and reopen safely? And regarding the children in your family, your son, your grandchildren, are you comfortable? Do you plan to have them back in person in school? Yeah, this well, fall? I am comfortable with that. And we do have a national strategy, but as you know, ultimately it's up to the governors of the states. I think many governors want the schools to open. I would like to see the schools open, especially when you see. Ông kia vừa mới hỏi là ông khi mà khuyến khích mọi người quay trở lại cho con cái vào trường học đó, thì ông có cảm thấy an toàn khi con của ông hoặc là cháu ngoại cháu nội của ông quay trở lại trường học hay không? Thì ông tổng thống nói tôi có thấy an toàn, tôi thấy yên tâm, và ông nói là ông cũng nghe những cái khuyến cáo của những nhân viên y tế, của những cái người chuyên ngành về cái chuyện đó. Be booming. It's going to be a lot of jobs are being produced. The job numbers will be coming out shortly, meaning over the next. Ông cũng chuyển qua nói về vấn đề kinh tế đang phát triển trở lại, tốt lại. Incredible. So I think we're going to have a great economy. You're going to have a fantastic next year. I think you're going to have a very good third quarter actually when the third quarter numbers come out. Nó sẽ có một cái quý 3 rất là tốt và sẽ một cái năm tới rất là tốt. Around November 1st. So yeah, I would like to see the schools open 100%, and we'll do it safely, we'll do it carefully. But when you look ông đồng ý với cái chuyện mà mở cửa lại 100%, mà mở cửa một cách an toàn, một cách cẩn thận. They're very impressive. They have very strong immune systems. But you would understand that the children who go to school then go back to home, they're with some live with their grandparents. Anh này nói thì là nếu mà họ đi vào trong trường rồi họ đi về nhà, họ có người lớn tuổi thì sao? Transmit very easily, and a lot of people are saying they don't transmit, and we're looking at that. We're studying John very hard, that particular subject, that they don't bring it home with them now. They don't catch it easily. They don't bring it home easily, and if they do catch it, they get better fast. We're looking at that fact. That is a factor, and we're looking at that very strongly. We'll be reporting about that over the next week, please. Ông nói rằng là họ không phải là dễ dàng bị lây nhiễm, nhưng mà chúng ta cũng sẽ xem xét những vấn đề đó và có câu trả lời sau. Is that something you wish all the governors would do? Well, a lot of the governors, they have different requirements. Nói về vấn đề đeo khẩu trang thì ông có muốn tất cả các thống đốc đều đeo hay không? Thì ông nói là tùy theo mỗi thống đốc họ có quyết định của họ. We've given them the facts. We've given them everything we know. They have their own facts. Some are strong in masks, and as you know, some aren't in the same ballpark. But I think all are suggesting if you want to wear a mask, you
Nói cho cùng là cái vấn đề đó là đề nghị, còn mọi người có đây hay không thì là vấn đề đề nghị mà thôi. Or when I'm close, when you can't socially distance, I believe in it. Let's see, do I do. Tôi có cũng tin vào cái chuyện mà đeo khẩu trang, là khi mà nếu mà không có đủ khoảng cách thì mang theo khẩu trang, tôi bỏ túi này. Can use it. I would believe it would be a good thing. DC Mayor Bowser came out with such an order today. It of course doesn't apply to federal properties, but would you encourage federal properties and including the White House complex to follow the order? We're gonna make a decision over the next 24 hours. We'll let you know what that decision. Khá là nãy giờ ông chưa nói tới cái vấn đề về tổng lãnh sự Trung Quốc, cũng như chưa người nào phỏng vấn hỏi tới cái câu đó. Extending short-term unemployment insurance today, so that they prevent benefits from expiring. Well, I think a lot of politicians are discussing that Republicans. Câu này hỏi tới liên quan tới cái vấn đề mà những người mà ở nhà mà bị thất nghiệp ở nhà bây giờ sắp hết hạn lãnh tiền thất nghiệp thì có cái vấn đề kéo dài như thế nào? Good will come out of it. The economy is starting to really come back strongly when you look at the numbers, even with the fact that like California is still closed up in many big states. I think the numbers are even more impressive considering that some states like California, big ones, are pretty well shut down. So we expect to have something over a period of time, over the appropriate period of time. Thank you very much. These two questions are with Andrew Feinberg and J.C. Bua. One is, today you said you're sending federal law enforcement officers to run cities run by extreme politicians, that's the word you used, who happen to be all Democrats, who have supported Black Lives Matter protests. Millions of Americans voted for it. No, I said Democrat politicians. Ông này cũng hỏi tới vấn đề là ông gửi những bên quốc gia tới các thành phố mà có các lãnh đạo của đảng Dân Chủ. And we're sending them help, but we're really waiting for them to call for the big help, for the big numbers, for the large numbers of people that we have ready, willing, and able. You look at Chicago, where 14 people were shot yesterday, where over the weekend many people died and many people were shot, and over the last month they're setting record numbers. We are waiting for the mayor, respectfully, and other mayors and governors to call us. We are ready, willing, and able to go in there with great force. Now, we also have people that are going in and arresting drug dealers, arresting some of the shooters that are doing the shooting. We know who they are. Muốn nói là ông và chính phủ đã đợi rất là lâu cho sự kêu gọi của phía các chính quyền địa phương đó để mà có sự giúp đỡ từ phía chính phủ liên bang, nhưng mà họ không có gọi. Trong khi là cái tội ác của họ, cái tội ác ở các nơi đó là nó gia tăng khủng khiếp. Ví dụ như là ở Chicago mới tuần trước là đã 14 người bị bắn chết. Really got an explanation yesterday on why the health experts are no longer joining you at these briefings. Can you explain why? Because they're briefing me. I'm meeting them. I just spoke to Dr. Fauci. Dr. Birx is right outside, and they're giving me all of everything they know as of this point in time, and I'm giving the information to you. And I think it's probably a very concise way of doing it. It seems to be working out very well. Cô này hỏi tại sao không có mấy ông bác sĩ ra đi với ổng, thì ông nói là họ cho ổng thông tin rồi họ ký ở bên ngoài thì ổng sẽ thông tin tới họ một cách gọi là chính xác, là một cái cách để mà làm. Có lẽ là virus has been, I think, extraordinary. Kaylee's here, and I think you would say the same thing. You work with them all the time. Yeah, go ahead, please. In 2016, you said it was President Obama's fault that homicides were up in Chicago. So why was it the president's fault then, but it's not your fault now? Chicago is a disaster. The mayor is saying don't come in. The mayor is telling us not to come in. At some point, we can void that if we have to, but we may have to at some, because it's out of control. I assume she's saying that for political reasons. I think it's negative political reasons. She's a Democrat. I'm going to be nice. She's a Democrat. She's making a big mistake. People are dying in Chicago and other cities, and we can solve the problem. They have to ask us, but we can solve the problem. Was it President Obama's fault in 2016? You credited it as because him. President Obama was invited in, and he did a poor job. President Obama could have gone into Chicago. He could have solved the problem, and he didn't. In our case, they don't want us in. We can solve the problem very easily. Cô này hỏi câu này là khá là hay đấy. Ông cũng trả lời rất là rõ ràng.
and we went in and protected all the federal buildings. Those federal buildings are totally protected. And we had to do that. And Portland's a very different place than Chicago. But Chicago should be calling us, and so should Philadelphia and Detroit and others, to go in and really help them. Because when you're losing many people a weekend, many people, you see the same numbers. Câu hỏi là năm 2016 ông nói rằng là ở Chicago tội ác nhiều là tại vì ông Tổng thống Obama. Vậy thì tại sao bây giờ Chicago cũng tội ác nhiều thì ông không nghĩ rằng đó là tội ác của ông, tội của ông? Thì ông nói là ông Obama thì được chính cái thành phố họ mời tới, còn ông thì họ lại từ chối, họ không có cho tới để mà giải quyết vấn đề. Tại lát nữa nói kỹ hơn các vấn đề đó. No, I never spoke to Woody Johnson about that, about Turnberry. Turnberry is a highly respected course, as you know, one of the best in the world. And I read a story about it today, and I never spoke to Woody Johnson about doing that. No. As far as closing additional embassies, it's always possible. You see what's going on. We thought there was a fire in the one that we did close, and everybody said there's a fire, and I guess they were burning documents or burning papers, and I wonder what that's all about. Okay, how about one or two more, please? Yes, thank you. Một hai câu nữa. Would you like to respond to Joe Biden, who today described you might have heard that, as the first racist to be elected president? That was his words. Well, you know, it's interesting because we did criminal justice reform. We passed criminal justice reform, something that Obama and Biden were unable to do. We did opportunity cities. We did the greatest. If you look at what we've done with opportunity zones, nobody's ever even thought of a plan like that. Prior to the China plague coming into our country and really doing terrible things all over the world, doing terrible things, we had the best African American, Hispanic American, Asian American, almost every group was the best for unemployment. The unemployment numbers were the best. You look at employment, you look at opportunity zones, and maybe most importantly, you look at criminal justice reform, you look at prison reform. I've done things that nobody else, and I've said this, and I say it openly, and not a lot of people dispute it. I've done more for Black Americans than anybody, with the possible exception of Abraham Lincoln. Nobody has even been close. Thank you very much, everybody. Thank you. Câu đó là cũng là câu trả lời cuối của ông trước khi ông đi. Một số câu mà chưa có kịp nói chuyện với mọi người á, thì cái câu cuối do anh phóng viên hỏi. Câu cuối anh phóng viên đó hỏi rằng là cái ý kiến của ông như thế nào về cái câu phát biểu của ông ứng cử viên Joe Biden, rằng là chúng ta đã bầu một cái người gọi là tổng thống phân biệt chủng tộc nhất trong lịch sử nước Mỹ. Tức là ý nói là đã bầu ông Donald Trump là một ông tổng thống mang tính kỳ thị nhất trong lịch sử nước Mỹ. Thì ông trả lời rằng là ông làm rất là nhiều điều cho những cái người mà gọi là thiểu số, còn nhiều hơn tất cả những các tổng thống còn lại nữa. Thí dụ như là ông nói tới cái vấn đề, ông đã đẩy mạnh cái vấn đề gọi là opportunity zones, tức là những cái khu vực, những cái vùng tạo cơ hội. Tức là có những cái vùng mà của những người thiểu số hoặc là của những người mà nghèo đó, họ tạo ra những cái vùng đó để đầu tư, đổ ngân sách vào để mà giúp các cái vùng đó được cải tiến đó. Rồi ông nói tới cái những con số liên quan tới việc mà ông đã làm tốt như thế nào trong cái việc cải thiện cái tỷ lệ thất nghiệp trong cái cộng đồng người da đen, cộng đồng người Latin và cộng đồng người Á Châu. Rồi những cái vấn đề cải tổ trong cái vấn đề mà nhà tù, rồi cải tổ trong cái vấn đề xét xử đó, đối với lại liên quan tới những cái cộng đồng người da màu.
Ông kết luận là ông đã làm nhiều hơn cho người da đen nhiều hơn bất cứ tổng thống nào trừ tổng thống Abraham Lincoln thôi. Thì còn lại là ông còn làm nhiều hơn bất cứ người nào khác, tổng thống nào khác. Đó là câu trả lời cho cái câu của cái người phóng viên đó. Trước đó thì một cô phóng viên cô hỏi câu cũng gọi là giả ngu, gọi là giả ngây thơ. Không phải câu này, một câu sau nữa. Cô giả ngây thơ câu hỏi, để tôi tìm coi cái cô đó đâu. Đây câu này. Cô giả ngây thơ câu hỏi rằng là hồi trước đây năm 2016 thì khi mà ông xuất hiện thì ông nói rằng là cái thành phố Chicago tội ác này nọ rất là nhiều là do cái lỗi của tổng thống Obama thời bấy giờ. Vậy thì bây giờ thành phố Chicago cũng tội ác như ông nói như vậy đó, thì tại sao không phải là lỗi của ông, tại bây giờ ông là tổng thống mà. Thì cô hỏi câu đó thì nghe thoáng qua thì tưởng là có lý, nhưng thật ra là câu đó là cô chỉ là ngây thơ cụ thôi. Ai cũng biết rằng thành phố Chicago là thành phố mà rất gắn bó với lại cựu tổng thống Obama, lúc đó là tổng thống Obama, và trước kia nữa thì ông là một thượng nghị sĩ của một thượng nghị sĩ liên bang ở từ khu vực Chicago, tức là đó là sân nhà của tổng thống Obama, mà để xảy ra những cái vấn đề tội ác như vậy thì rõ ràng là cái đó là cái lỗi của tổng thống Obama lúc mà còn hoạt động ở đó mà. Và ông cũng đã được gọi là tới đó làm việc một cách rất dễ dàng. Còn trong khi ông tổng thống Trump, ông cũng mới nói vừa rồi đó là mặc dù là Chicago là tình trạng tội ác rất là nặng nề hiện nay. Như mới tuần rồi 14 người chết, và cách đây khoảng chừng ngày hôm qua thì cái cô trong cái bài phỏng vấn trong cái bài họp báo của cô phát ngôn viên, cô cũng có so sánh cái hình ảnh là bây giờ Chicago mà tội ác chết người còn nhiều hơn là ở Afghanistan nữa. Thì trong khi đó thì chính phủ Trump muốn tới đó để mà có thể gọi là giúp cho họ giúp cho cái lực lượng cảnh sát địa phương để mà có thể dẹp loạn được bằng cách là đưa vệ binh quốc gia tới, thì họ không đồng ý. Họ không có mời gọi mà của họ cũng không đồng ý, mà nếu mà có ý định để đưa tới thì họ sẽ phản đối. Cho nên là chỉ đưa được những cái vệ binh quốc gia tới để mà bảo vệ được những cái nơi mà gọi là tài sản sở hữu hoặc là những cái cơ sở của liên bang, mặc dù nằm trên cái đất của thành phố Chicago hoặc là của tiểu bang Illinois đó, nhưng mà là của liên bang thì mới được đưa tới thôi. Còn những cái nơi còn lại, ví dụ như là đường phố bắn nhau hay là tội ác trong các khu xóm hay là gì đó thì đó thuộc về cái sự quản lý của thành phố, và thành phố họ nhất định họ không có cho phép liên bang tới thì liên bang cũng không làm gì được. Nhưng mà nếu mà vì vậy mà bảo là Chicago có tội ác thì đổi thừa tại sao mà ông tổng thống không phải là lỗi của ông thống Trump, thì cái đó là một cái câu hỏi ngây thơ cụ thôi. Một câu hỏi trước đó nữa thì cũng có, đây là ông này nè. Ông này hỏi là ông đang thúc đẩy cho cái việc mà các học sinh quay trở lại trường học. Thế thì ông có cảm thấy thoải mái, yên tâm nếu mà con của chính ông, tức là ông tổng thống á, con của chính ông tổng thống hoặc là cháu ngoại, cháu nội của chính ông tổng thống quay trở lại từ trường học bây giờ hay không? Thì ông trả lời rất rõ ràng, ông nói là ông cảm thấy hoàn toàn yên tâm. Và ông nói rằng là ông khuyến khích quay trở lại trường học, mở lại trường học 100% một cách an toàn, một cách thận trọng, và lắng nghe cái sự đề nghị của những nhà chuyên môn. Đó là cái
một số nội dung của cuộc họp báo ngày hôm nay. Xin chào mọi người và hẹn gặp lại.